Hi, xin chào tất cả mọi người đã quay lại với kênh YouTube Suckers for Life của mình. Thì trong tập ngày hôm nay mình sẽ kể cho mọi người nghe tất cả những cái diễn biến chính, những cái drama chính trong 2 tháng mình ở Okinawa với bạn. Nhưng mà trước hết mình sẽ recap lại 5 tập vừa rồi nha. Sang Nhật công tác 6 tháng từ tháng 3 2020. Trong lần đi du lịch một mình tới đảo Okinawa vào đầu tháng 5, mình được một anh lính Mỹ giúp đỡ. Lúc đầu thì mình cứ nghĩ bản là trai thẳng thân thiện dễ mến. Ai ngờ đâu, 3 ngày sau lần gặp đầu tiên, tụi mình có cái hôn đầu tiên trong một đêm xem phim rất là kịch tính tại phòng Airbnb của mình. Kể từ hôm đó, hai đứa tụi mình dính nhau như Sam và mình làm liều bỏ vé máy bay về Tokyo để ở lại làm việc từ xa từ đảo Okinawa. Sau khi mà mình quyết định ở lại đảo và không về lại Tokyo thì mình bắt đầu những cái chuỗi ngày lê lết lăn lê bò trường ở các hostel, hotel ở Okinawa. Và cái điểm đầu tiên mà mình tới là thành phố Nanjo. Thành phố này nằm khá là gần với Naha, nằm ở phía nam của đảo Okinawa. Nhưng mà khi mà mình chọn cái điểm này á, mình không có để ý và không có ngờ rằng là nó nằm ở một cái chỗ rất là hiểm hóc, rất là khỉ ho cò gái đó, và đi lại rất là bất tiện. Thế nên là mỗi buổi sáng bạn phải thức dậy lúc 4 giờ rưỡi sáng, ra khỏi nhà lúc 5 giờ và phải chạy tới 1 tiếng đồng hồ để mà về lại doanh trại để mà tập thể dục buổi sáng với lại các đồng đội của mình. Còn buổi chiều thì chắc là bạn phải tốn tới tận hơn 1 tiếng rưỡi đồng hồ để mà đi về lại thành phố Nanjo. Bởi vì vào cái tầm tan ca đó thì cái trục đường chính Nam Bắc của Okinawa rất là hay kẹt xe, bởi vì nó chỉ có một cái con đường chính duy nhất ở đảo mà thôi. Thế nên là mình cũng cảm thấy rất là áy náy, bởi vì bạn phải chạy tới chạy lui rất là tốn thời gian và tốn xăng nữa. Thế nên là mình hứa với bạn là sau cái booking của cái tuần đó thì mình sẽ book một cái chỗ nào đó gần với lại doanh trại của bạn hơn cho tuần sau. Tuy nhiên là bạn cũng chỉ phì cười và nói với mình là it's okay, I'll go wherever you are. Thì nghe thì rất là dễ thương, nhưng mà mình vẫn không hết áy náy và mình nói với bạn là những cái hôm sau á, thì trước khi mà ra khỏi doanh trại, trước khi mà tan ca đó, thì cứ nhắn tin cho mình trước 1 tiếng đồng hồ và mình sẽ bắt đầu đi bộ về phía Bắc và sẽ gặp bạn ở một cái đoạn giữa nào đó, để mà bạn đỡ phải chạy xuống tận thành phố Nanjo. Và mình cũng có dịp tập thể dục luôn, tại thật sự là từ lúc mà qua Nhật Bản thì mình rơi vào cái tình trạng là tăng cân không kiểm soát, bởi vì không có tập thể dục được, bởi vì phòng gym thì đóng cửa. Mà đồ ăn ở Nhật thì mọi người biết rồi đó, trời ơi nó ngon khủng khiếp luôn, mà không những ngon nữa mà còn rẻ nữa. Mà trước khi mình qua bên Nhật á, thì rất là nhiều người nói với mình là Nhật rất là đắt đỏ này nọ các thứ, nhưng mà khi mà mình đã ở Hà Lan rồi, Hà Lan là một trong những đất nước rất là đắt đỏ khi mà đi ăn ở bên ngoài. Thế nên là khi mà được qua Nhật á, mình cảm giác giống như mình đang ở một cái thiên đường ăn uống như vậy đó. Thành ra là mình cũng không ngại cái việc đi bộ 1 tiếng đồng hồ để mà gặp bạn ở giữa đường. Sau một tuần ở cái chỗ khỉ ho cò gái đó thì tụi mình dọn về một cái nơi có cái tên khá là sang chảnh, Hampi Resort. Thì nghe cái chữ resort thì mình nghĩ là chắc là cũng phải được khá khá đúng không? Ai về đâu đến lúc mà check in rồi thì mình mới tá hỏa là cái chỗ này rất là sập sệ. Đến mức độ là để mà chạy được cái máy điều hòa ở trong phòng á, thì mình phải đút vào một cái đồng 100 yen Nhật. Thì 100 yen Nhật cũng chỉ có khoảng là 80 cent euro thôi. Nhưng mà bị một cái á, là cái máy nó chỉ chạy được trong vòng 4 tiếng. Và sau 4 tiếng lại phải nạp vào một cái đồng 100 yen mới. Thì mọi người cứ tưởng tượng xem, buổi tối đang ngủ nóng ơi là nóng, mà cái máy nó ngừng hoạt động thì mình vẫn phải chịu khó lết ra khỏi giường để mà nhét vào một cái đồng 100 yen mới. Cộng thêm nữa là cái toilet và cái nhà tắm nó nằm ở bên ngoài phòng. Thành ra lỡ mà buổi tối hai đứa có làm cái gì thì phải take a walk of shame đi ra ngoài nhà tắm. Thường thì tụi mình sẽ cố gắng ăn trưa cùng với nhau, tuy nhiên là cũng có những cái ngày mà bạn bận hoặc là mình bận thì mình sẽ đi ăn trưa một mình. Hi babe, I just did some rounds of exercises and now I'm on a lunch fighting quest. I'm gonna walk to Hampi Town. I think that's the name of the supermarket. I don't know. I hope you are having a good day. Love you. Thì thường cái sự lựa chọn đầu tiên của mình đó chính là đi vô siêu thị, bởi vì ở siêu thị Nhật Bản trời ơi đã lắm mọi người ơi, chỉ với khoảng 3-4 euro thôi thì mọi người cũng đã có thể có một cái bữa ăn trưa thịnh soạn ngon bổ rẻ.
Thế nên là bởi vậy mình rất là sợ tăng ký ở Nhật Bản, bởi vì đồ ăn không những ngon mà còn rẻ nữa chứ. Cuối tuần thứ 3 ở đảo thì mình, bạn và một số người bạn của bạn có một cái chuyến đi tham quan về phía bắc của đảo, và 2 địa điểm mà tụi mình tham quan đó chính là thác Tataki và điểm cực bắc của đảo Cape Hedo. Một ngày đi chơi vui ơi là vui, mà ai ngờ đâu đến buổi tối thì drama ập tới, mà nó ập tới theo cái kiểu là con đàn cháu đóng luôn á, xua đi hổng hết. Ngày hôm đó là ngày Chủ nhật, thì thường Chủ nhật là mình sẽ chuyển từ hostel này sang hostel khác. Thì sáng ngày hôm đó mình đã chịu khó gọi tới cái hostel tiếp theo để mà check xem là cái giờ cuối cùng mà mình có thể check in ngày hôm đó là khi nào. Nhưng mà bị một cái là cái anh lễ tân đó, anh lại không nói được tiếng Anh và mình không nói được tiếng Nhật Bản. Nhưng mà trên website á, thì họ ghi rõ ràng là 10 giờ tối, thế là mình cũng đinh là 10 giờ tối. Mà lơ đễnh là trong cái lúc mà ăn tối của ngày hôm đó mình lại không để ý tới thời gian, và đến lúc mà mình ra tới tận xe và bắt đầu chạy về phía nam á thì mình mới phát hiện ra chết cha, không biết là có chạy về kịp để mà check in hay không. Thế là mình bắt đầu lo lắng, mà thấy mình lo lắng như vậy các bạn cũng lo lắng theo, và bạn bắt đầu chạy nhanh hơn. Và đùng một phát ở trên một cái đường cao tốc tụi mình bị bắn tốc độ, mà mình là một đứa không có biết lái xe nên là mình không có cảm giác được cái tốc độ của cái xe lúc đó là như thế nào, mình chỉ biết là chạy rất là nhanh mà thôi. Và đến tận sau này khi mà tụi mình nhận được giấy báo thì mới phát hiện ra là bạn chạy ở tốc độ 140 km/h, và cái speed limit của cái con đường đó chỉ có là 80 km/h và thôi. Vậy là tụi mình chạy tới hơn 50 km/h, thì nghĩ lại thấy tụi mình rất là ẩu và rất là vô trách nhiệm. Cũng may cái đó là ở Nhật Bản, và cũng may là có những cái agreement nhất định giữa chính phủ Mỹ và chính phủ Nhật Bản về cái việc lái xe của các anh ở trong quân đội Mỹ. Nếu như mà cái này diễn ra ở Hà Lan, và nếu như bạn không phải là một người lính Mỹ thì có khi không những là tụi mình bị phạt tiền mà còn có thể là đi tù, bởi vì chạy quá lố tốc độ tới hơn 50 km/h lận. Mà ăn nhầm một cái quả là mặc dù đã chạy nhanh như vậy và đã về đúng y chót 10 giờ tối, thì về tới nơi thì thấy khách sạn đóng cửa. Ở trên cái cửa của khách sạn thì có ghi một cái tờ note là "We are sorry because of Covid, we close early at 9 o'clock". Trời ơi, hai đứa lúc đó coi như là chết lặng, không nói được lên lời, bởi vì biết chắc chắn là đã tốn tiền bởi vì chạy quá tốc độ sẽ bị phạt, và bây giờ còn không có chỗ ngủ cho tối ngày hôm đó nữa. Đúng là một quả nhục không đỡ nổi. Thành ra là trong cái lúc mà bạn chở người bạn của bạn về lại doanh trại thì mình phải ngồi ở trước cổng hostel để mà tìm một cái chỗ ngủ mới cho tối ngày hôm đó. Thì cũng rất là may là chỉ cần tìm một tí xíu thôi thì mình tìm được một cái chỗ rất là ok gần American Village. Thì cái chỗ này á, thường mà những cái ngày khác thì giá sẽ dao động trong khoảng 150 đô một phòng, nhưng mà ngày hôm đó bởi vì mình đặt ở giờ chót và không có quá nhiều khách du lịch đang ở đảo bởi vì dịch Covid, cho nên là mình chỉ có phải trả 40 đô cho một phòng mà thôi. Thế là một cái ngày đi chơi vui vẻ kết thúc một cách lãng xẹt và vô duyên như vậy đó. Tuy nhiên là đến sau này bạn còn phải đi hầu tòa bởi vì cái vấn đề chạy quá tốc độ, và bạn bị phạt 800 đô. Thì tụi mình tiếc đứt ruột về cái khoản đó, mà đã vậy bạn còn bị giam giấy phép lái xe trong vòng 1 tháng. Trong một cái tháng đó bạn rất là chật vật bởi vì đi đâu, hay thậm chí là cả đi làm cũng phải nhờ bạn bè tới để mà chở đi, thì rất là thương bạn. Tuy nhiên drama chưa dừng lại ở đó. Qua tới ngày hôm sau thì mình phát hiện ra là ở hai cái má chân của mình, mỗi chân một vết cắn côn trùng, và hai cái vết đó càng lúc càng sưng và càng lúc càng ngứa. Thế là qua tới ngày hôm sau, ngày thứ ba đó, bạn chở mình đi tới bệnh viện trung tâm của đảo Okinawa, và cũng nhờ cái incident đó mà mình được trải nghiệm cái dịch vụ y tế tốt nhất mà mình từng trải nghiệm. Bởi vì khi mà họ biết là mình là một du khách nước ngoài và mình không nói được tiếng Nhật Bản, họ đã sắp xếp cho mình hẳn một cô thông dịch viên đi kè với mình nguyên một buổi sáng ngày hôm đó. Cô đó giúp mình lấy đơn,
nộp đơn, điền đơn rồi này nọ, nói chung là mọi thứ. Và buồn cười một cái là khi mà đi vô khám á, thì bác sĩ có hỏi mình là ủa đi đâu chơi mà bị côn trùng cắn, thì mình cũng có nói là mình đi tới thác Tataki. Tại vì ngày hôm đó ngoài cái việc lội suối thì mình còn đi băng qua một cái khu rất là rậm rạp cây cối này nọ, thì mình nghĩ là mình có thể bị cắn ở cái đoạn đó. Và bác sĩ và cái cô thông dịch viên đó mới ngạc nhiên, đó là ủa họ chưa bao giờ nghe tới một cái thác tên là Tataki ở đảo Okinawa, hoặc có thể là mình phát âm không chuẩn hay như thế nào đó họ không nhận ra. Nhưng mà dẫu sao thì mình cũng cảm thấy khá là tự hào, bởi vì mình được trải nghiệm một cái nơi rất là đẹp như vậy mà ngay cả người bạn Thúy cũng chưa bao giờ tới, và thậm chí còn không biết được nữa. Cũng mới trong cái tuần đó tụi mình quyết định là thay vì cứ cuối tuần lại tốn thời gian dọn đồ rồi chuyển từ khách sạn này sang khách sạn khác, thì tụi mình sẽ tìm một cái chỗ nào đó ở cố định. Và sau khi đi xem một số nơi thì tụi mình thấy là cái chỗ mà mình đang ở hiện tại, Okinawa City Hotel, là cái chỗ được nhất. Bởi vì cái giá tiền một tháng cũng chỉ có 500 đô mà thôi. Và mình ngay lập tức là nhắn tin cho phòng nhân sự ở công ty của mình hỏi xem là họ có đồng ý hủy hợp đồng thuê nhà của mình ở trên Tokyo hay không. Tại vì ở cái thời điểm đó thì vẫn còn 3 tháng, mà 3 tháng tiền nhà ở trên Tokyo trong cái căn phòng tí tẹo như vậy đó là tới tận 9.000 đô. Mà nếu như mà công ty hủy cái hợp đồng thuê nhà đó và bồi thường 1 tháng tiền nhà cho chủ nhà ở trên Tokyo, và sau đó trả 3 tháng tiền nhà mỗi tháng 500 đô ở dưới đây á, thì thực ra công ty vẫn lời. Nhưng mà cuối cùng á, mình vẫn không thuyết phục được công ty. Nhưng mà mình cũng kệ, mình đi xuống lễ tân và tự bỏ tiền túi 500 đô để mà trả cho cái căn phòng đó trong vòng 1 tháng. Và kể từ ngày hôm đó thì mình cũng nói với bạn luôn là ôm hết quần áo, đồ đạc cá nhân các thứ đi vô để trong phòng của mình, để mà đỡ phải chạy tới chạy lui lấy đồ rồi giặt đồ này nọ. Bởi vì hostel cũng có cái máy giặt. Và thế là có thể nói là tụi mình chính thức move in với nhau. Một tháng tiếp theo là tràn ngập những cái cuộc ăn chơi khắp các nơi của mình và bạn. Và vì tụi mình ở đảo thì tất nhiên là cái hoạt động mà tụi mình làm nhiều nhất là đi lặn biển. Và ở Okinawa thì có rất là nhiều những cái nơi đẹp để mà lặn, chẳng hạn như là Mermaid Grotto, Kadena Marina, Tsunabe SeaWorld, Gorilla Drop, Sasami Island. Ngoài ra thì mình còn được bạn dẫn đi chơi bắn pháo hoa lần đầu tiên trong đời, khi mà bạn biết mình chưa bao giờ được bắn pháo hoa. Bạn còn dẫn mình đi chơi jet ski nữa chứ, thì mình cũng khá là thích cái môn thể thao này, tuy là cũng có hơi mệt tim và mệt mông. Mình sẽ làm một số cái video ngoại truyện để mà kể về những cái chuyến đi chơi này, bởi vì thực ra là từ cái khoảng cách này mình mới bắt đầu quay phim nhiều hơn và chi tiết hơn. Bởi vì lúc trước đó là mình mới vừa quen bạn thôi, thì mình cũng ngại chưa có dám quay phim nhiều, bởi vì không lẽ mới quen cứ chỉ camera cho mặt người ta thì cũng kỳ, đúng không? That is the end of, or almost the end of Samami Island trip. Rồi cuối cùng cái ngày đó cũng tới, cái ngày mà tụi mình giận nhau đến mức độ mà xù mặt nhau luôn, không thèm nói nhau một tiếng. Thì sự tình là như thế này, là cái cuối tuần đó tụi mình có plan là sẽ đi qua đảo Tokashiki để mà đi cắm trại. Nhưng mà bị một cái là đồ đạc cắm trại của bạn lại để ké ở một cái kho của một người bạn. Và trong tuần đó thì tụi mình không sắp xếp được thời gian để mà đi qua lấy. Thế nên là đến ngày thứ 6 mình cũng có nhắc đi nhắc lại với bạn mấy lần là tụi mình phải cố gắng sắp xếp tối ngày hôm đó phải đi lấy đồ cho bằng được. Nhưng mà đến tối thì Austin lại rủ hai đứa mình đi ăn tối chung. Nhưng mà bị một cái rủ nhưng mà lại tới trễ. Tới xong thì lại đồ ăn ra khá là lâu, và bạn thì lại order thêm dessert. Thế là cái buổi tối ngày hôm đó kéo dài rất là lâu. Khi mà ăn xong đi ra xe để mà đi về á, là tâm trạng mình đã không vui rồi, bởi vì mình có cái cảm giác là sẽ không có kịp chạy qua bên cái kho để mình đi lấy cái đồ cắm trại để mà ngày mai đi. Vậy mà lúc mà ra xe thì bạn còn nứng ná tám với lại Austin thêm chắc là tầm 15 phút nữa. Thế là mình bực hết sức luôn, mình đi vô xe ngồi. Và khi mà anh chàng vô xe và thấy mặt mình chầm chầm một đống như vậy á, thì mình mới xả ra một chàng là
là tụi mình đã lên cái plan này từ mấy tuần trước đó rồi mà đã cứ chần chừ lề mề, nên là những cái tuần trước không thực hiện được, mà đến cái tuần này là cái tuần kế cuối trước khi mà mình về lại Tokyo mà đến bây giờ vẫn chưa pick up được những cái món đồ đó, thì coi như là cái plan của ngày mai là coi như là toang luôn rồi. Và mình rất là thất vọng, bởi vì mình trong một tuần làm việc như vậy á, mình đã rất là trông chờ là cuối tuần này có thể đi đâu đó chơi và không có phải ngồi ở nhà. Vậy đó, mình ôm cái mặt chầm chầm của mình một đống ở trên cái xe, và khi mà về tới nơi á, tắm rửa đi ngủ thì mình cũng không thèm hôn bạn ngủ ngon, rồi cũng không có quay sang ôm bạn ngủ luôn. Sáng sớm tinh mơ ngày hôm sau á, thì tự nhiên bạn thức dậy rất là sớm, lục đục mặc đồ, mang giày đi ra ngoài. Thì lúc đó là mình vẫn còn đang rất là giận và mình không thèm quay sang hỏi xem là bạn đi đâu làm gì. Thì khoảng tầm 1 tiếng sau thì bạn quay lại với một đống đồ và bảo mình là dậy để mà chuẩn bị đồ đạc đi, 1 tiếng nữa là có cái chuyến phà lúc 9 giờ để mà đi sang đảo Tokashiki. Thế là mình trong lòng là cũng rất là vui, nhưng mà bên ngoài thì vẫn tỏ ra là mình còn đang giận. Nhưng mà thực ra nếu mà cái lúc đó mà bạn chỉ cần chạy lại hôn mình một cái, ôm mình một cái là mình lại cười hì hì liền. Nhưng mà bạn thì không có biết ý mình thì cứ mặc chầm chầm một đống. Nhưng mà thật ra là lúc mà lên xe ngồi để mà đi ra cái phà đó, bạn cũng có đưa tay sang để tay lên chân mình như mỗi khi mà bạn lái xe, nhưng mà mình cũng làm thinh, mình gạt tay bạn ra. Thế là ban đầu là mình giận bản, đến lúc đó là bản bực bội mình, làm thinh mình luôn. Hai đứa xách 2 cái mặt chầm chầm đi lên trên đảo. Mà đến trưa thì mình cũng lết lại, tỏ vẻ ăn năn hối hận, ôm bạn một cái và nói là hai đứa làm hơi được không. Nhưng mà bạn cũng làm thinh, và thế là hai đứa làm thinh với nhau trong cả nguyên một ngày đi chơi hôm đó. Là mặc dù là lái hết chỗ này đến chỗ nọ, chụp hình này chụp hình kia, nhưng mà hai đứa mỗi đứa tự đi, không nói với nhau một lời, cho tới tận tối ngày hôm đó khi mà dựng lều xong rồi đó, chui vô nằm ngủ thì bạn mới kéo mình sang, ôm một cái, hôn một cái thì lúc đó mới làm hòa. Lúc mà ở trong lều thì tụi mình có một cái cuộc nói chuyện rất là honest với nhau về những cái việc xảy ra của ngày hôm trước và ngày hôm nay, và cả hai đều đồng ý là cả hai đều rất là dễ con, và cảm thấy rất là tiếc bởi vì cả hai đã để cho cái ego của bản thân mình vượt lên trên cái tình cảm của hai đứa, và làm mất đi một cái cơ hội có một cái ngày đi chơi rất là vui cho cả hai. Mình cũng xin lỗi bạn bởi vì mình cảm nhận rằng cái việc mà mình im ỉm và cái việc mà mình cứ giữ cái thái độ tiêu cực ở bên trong mình á, nó đã làm ảnh hưởng tới bạn. Mặc dù sáng ngày hôm đó bạn đã cố gắng rất là nhiều để mà chuẩn bị mọi thứ, bao gồm chạy đi lấy đồ và đặt cái phà cho cả hai đứa đi chơi ngày hôm đó. Bạn cũng xin lỗi mình vì cái sự trễ nải của bạn trong vấn đề chuẩn bị. Mà thực ra trong cái lúc mà tụi mình nói chuyện thì mình mới nhận ra được là cái lý do tại sao mà bạn trễ nải là vì khi mà tụi mình lần đầu tiên mà nói về việc sẽ đi chơi ở đảo Tokashiki á, thì bạn cứ nghĩ là bạn chơi vậy thôi chứ chưa có chắc chắn. Thế nên là cho đến tận ngày thứ 6 khi mà mình thúc giục bạn nhiều lần như vậy á, thì bạn mới ngỡ ra là ok, là mình muốn đi thật sự là tới cái đảo đó cho ngày hôm sau. Mà tất nhiên là tới ngày thứ 6 thì cũng là hơi trễ rồi và mọi thứ đều rất là rushing, và bạn cũng khi mà đi ăn tối và gặp catch up với lại Austin thì bạn cũng lơ đễnh và cũng quên. Và thông qua cái sự việc mâu thuẫn lần này thì mình cũng nhận ra được rằng á, là bản thân mình phải tập lắng nghe nhiều hơn, và trong một cái cuộc tranh cãi hay là trong một cái mâu thuẫn giữa hai người với nhau á, thì mình không nên cố gắng tìm xem ai đúng ai sai, mà cái điều quan trọng là giải thích cho đối phương hiểu tại sao mình lại đang có cái cảm giác như vậy. Bởi vì mỗi người đều có quyền có những cái cảm xúc khác nhau, mà những cái cảm xúc đó lại dựa trên những cái cảm nhận và kinh nghiệm của bản thân. Mà nếu nói về cảm nhận và kinh nghiệm của bản thân thì mỗi người đều khác với nhau, do đó là trong cùng một sự kiện nhưng mà hai người hoàn toàn có thể cảm nhận và có những cái cách nhìn về cái sự việc đó hoàn toàn khác nhau. Và do đó mình phải biết lắng nghe hơn, và mình nghĩ cãi vã và tranh luận là một cái điều rất là khó tránh khỏi trong một cái mối quan hệ yêu đương. Và mình cũng biết là một đứa rất là bướng bỉnh và mình còn rất là nhiều thứ để phải học, đặc biệt là cái vấn đề lắng nghe nhiều hơn. Và mình nhớ hoài luôn, có một cái câu nói mình rất là tâm đắc ở trong một cái bộ phim, khi mà một cái người con hỏi một người cha là When do you know you are ready to marry mom? Và người cha trả lời một cách rất là bình thản là I know I'm ready when I can apologize, when I can say sorry, even though I know that I was not wrong.
Dịch đại khái ra là ba biết mình sẵn sàng để cưới mẹ khi mà ba có thể nói lời xin lỗi mặc dù ba biết mình không sai. Thì đủ để thấy là trong một mối quan hệ á, không nhất thiết lúc nào mình cũng phải là người đúng, không nhất thiết lúc nào cũng phải là tìm ra được ai là người sai, mà điều quan trọng là cả hai người sẽ cùng nhau vượt qua cái khó khăn đó như thế nào, cùng nhau vượt qua cái mâu thuẫn và giải tỏa những cái bức xúc đó như thế nào. Thôi ngày hôm nay mình chỉ có tám với các bạn như vậy thôi. Ngày hôm sau mình sẽ kể cho các bạn nghe về những cái dự định tương lai của hai đứa. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong video lần sau nha.